Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu những service mà mình đang có nha. Mở thứ nhất đó chính là một bé cam. Bé này yêu hệt trái quýt hay là trái cam mình quên rồi. Bé này cũng hơi chậm tăng. Mua trên mạng á, các bạn cách đây 2 ngày rồi. Rất là đã. Bé tiếp theo đó chính là bé bánh. Bánh này cũng chậm tăng. Bánh ốc gì á, bánh lá dứa, bánh gì á mình quên rồi. Bánh này màu vàng, ở xa thì giống như bánh vậy đó, rất là dễ thương. Tiếp theo đó chính là bé mặt cười. Mặt cười mình đã tháo cái vỏ nó ra rồi nha. Ở xa thì giống như lá dứa vậy đó. Ở mặt thì bé đó có rất là dễ thương. Bé đó chậm tăng chứ không chậm tăng đâu. Rất là chậm tăng, cực kỳ thơm mùi bánh. Cái nào mình mua cũng thơm mùi bánh hết trơn nha. Rồi bé tiếp theo đó chính là bé Lê. Bé Lê thì kèm theo cái chìa khóa luôn. Bé Lê không chậm tăng. Bé Lê cứng ngắc rồi các bạn ơi. Bé này tạm thời hổng giờ mình có bóc ra chơi thử rồi. Rất là đã, màu vàng rất là ngon. Mình muốn nhìn mà mình muốn cắn nó một cái luôn á. Kèm theo cái bịch. Rồi bé tiếp theo của chúng ta là bé Panda. Bé Panda con gái nha. Con gái nó có cái nơ màu hồng ở trên hai lỗ tai nó đó. Rất là chậm tăng luôn. Hơi nhỏ thôi chứ không có bự. Không biết sao nữa. Mình nhớ là mình không có đặt bé Panda. Tự nhiên nó có Panda. Rất là dễ thương. Ở xa cũng dễ thương luôn nè. Có kèm theo cái đồ móc khóa. Mình có thể lấy bé này ra móc khóa nữa, mà mình sẽ không lấy đâu. Bé tiếp theo đó chính là bé chuối. Bé chuối nhỏ. Mình thì mình có chuối bự. Chuối bự thì mình mua riêng, còn này mình mua trên mạng. Bé chuối này không chậm tăng. Bé chuối này thì nó tạm thời là cũng được chậm tăng lắm, nhưng mà nó sẽ không chậm tăng bằng cái chuối bự. Cái chuối bự mình để đâu mình lên mất tiêu rồi. Đây trái chuối bự đây. Trái chuối bự với trái chuối nhỏ. Trái chuối nhỏ thì mình mua riêng, trái chuối bự mình cũng mua riêng. Hai trái chuối nè. Trái chuối này thì nó chậm tăng hơn trái chuối kia. Hai bé này có mùi thơm khác giống, nhưng mà bé này đậm hơn bé này, tại vì bé này mình mua trước. Rồi bé tiếp theo đó chính là bé kem. Bé kem rất là dễ thương, mà lại còn dễ thương. Ôi là dễ thương. Nó có một lớp màu xanh ở bên kem giống như siro vậy đó nè. Bóp rất là đã, chậm tăng. Bé này thì mình rất là thích. Đến với bé tiếp theo đó chính là bé Thơm. Bé Thơm nha. Bé Thơm này cũng nhỏ thôi chứ không có được bự. Bé Thơm chậm tăng lắm luôn đó nha. Nó trước đó. Bé Thơm rất là thơm luôn.
này giống như một cái thơm rất là dễ thương, kèm theo ốc khóa nữa. Sẽ bỏ vô lại cái bọc nha. Đây là cái hộp mà lúc giao nó giao cho mình nè. Tháo ra banh sát con keo luôn. Bé tiếp theo đó chính là bé donut. Donut này nó không có đã mà nó rất là chậm tăng. Nó mềm lắm luôn, nó mềm ơi là mềm. Mà nó giống như là nó bị gì á các bạn, bị xì hay bị gì á, rất là mềm luôn, mềm lắm. Bé này nhìn đẹp nhưng mà nó rất là sốc, nó kỳ lắm. Bé này ngày mốt mình sẽ bán, mình bán 45k. Bé cuối cùng là bé Gudetama, trứng Gudetama. Có con Gudetama đang ngồi trên cái trứng bị bể nè, trứng có má hồng luôn. Còn bên đây cũng Gudetama hay má hồng. Gudetama này bớt thử coi. Đó, cũng chậm tăng lắm, Gudetama này rất là chậm tăng. Rồi. Video của mình tới đây là kết thúc rồi. Nhớ cho mình một like và một subscribe nha. Bye bye.